Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút ở cuối tập 202 Đấu La Đại Lục. Sau khi Bỉ Bỉ Đông đem quân dàn trận, sắp xếp đâu ra đấy thì tất cả cũng đã nhận lệnh khai chiến. Đấu tranh ngầm bao nhiêu năm qua, cuộc chiến cuối cùng cũng đã bùng nổ. Lần này Bỉ Bỉ Đông triệu tập hết thảy nhân lực bốn phương tám hướng về Vũ Hồn Đế Quốc. Chiến lược chiêu binh rèn mã đã đến giai đoạn thực chiến. Tại Thiên Đấu Đế Quốc, Tuyết Thanh Hà cũng gấp rút phân binh. Trong đại điện, hoàng tử Thiên Đấu Đế Quốc cùng đại sư và các vị trưởng lão cũng đang luận bàn chiến lược để tối ưu hóa thất thoát nhất có thể. Nhiệm vụ lần này của bọn họ là tiền trảm, hậu tấu giao cho đoàn quân của Tinh La Đế Quốc, vì thế phải suy tính kỹ càng. Cho đến hiện tại, Vũ Hồn Đế Quốc vẫn chưa có phô bày hết ra thực lực chân chính, vì thế càng phải cẩn thận hơn. Tại Hải Thần Đảo, sau khi Đường Tam rút ra thành công Hải Thần Tam xoa kích, thì hắn cũng đã hoàn thành đệ thất khảo của mình. Trong sảnh Hải Thần Điện, sau khi xem qua đề mục của đệ bát khảo, hắn cùng ba té tây luận bàn một hồi, rồi xoay người bước ra khỏi cửa. Lần này khảo hạch thứ 8 hắn cùng đồng bọn có thể trở về đại lục, vì vậy rất muốn sớm báo tin cho mọi người. Thế nhưng khi cách cánh cửa chừng 2 bước chân, giọng nói ấp ủ bao lâu nay của bà té tây vang lên. Trong 5 năm nay, nếu ngươi có thể gặp được Đường Thần, hãy bảo hắn tới gặp ta. Trong giọng nói chứa đựng sự mất mát nhưng cũng tràn ngập hy vọng. Đường Tam hướng phía nàng gật đầu, rồi quay người bước ra khỏi cánh cửa. Ánh nắng ấm áp chiếu rọi lên cơ thể, nhất thời mang lại cho Đường Tam cảm giác thoải mái. Đã rất lâu hắn tựa hồ không có thời gian để ý mấy thứ tưởng chừng như nhỏ nhặt này. Bảy vị thất thánh thủ hộ giả đã đứng sẵn phía ngoài đợi Đường Tam. Lúc này thấy hắn bước ra trong tay cầm tam xoa kích, liền đồng loạt cúi đầu hành lễ. Đường Tam vẫn là không dám nhận một lễ này của bọn họ, tránh sang một bước coi như nhận nửa lễ cho đỡ áy náy. Lục Quái cùng Bạch Trầm Hương cũng đã có mặt để đón hắn. Lúc này Đường Tam thông báo cho mọi người khảo hạch tiếp theo sẽ cùng đồng bọn trở về đất liền hoàn thành khảo hạch, vì vậy cũng nhân tiện cáo từ 7 vị thủ hộ, rồi cùng đồng bọn chuẩn bị ly khai nơi này. Đám tiểu quái vật lúc này vô cùng vui sướng, vậy mà đã gắn bó với nơi đây gần 4 năm rồi, không biết tình hình trên đại lục hiện tại ra sao, thật là muốn cùng Vũ Hồn Điện so tài một phen. Lần này trở về, thực lực của bọn họ tăng lên đáng kể, nếu không muốn nói là biến thái, chắc chắn mọi người ở học viện Sử Lai Khắc sẽ ngạc nhiên cho coi. Quá nóng lòng trở về, lúc này 8 người lập tức lên đường. Đi đến bên bờ biển thì Tiểu Bạch vừa kịp lúc xuất hiện, hướng phía Đường Tam hành lễ. Hắn hất tay ngại ngùng, mấy năm gần đây là được nàng chiếu cố, hết cố vấn đến cùng bọn họ tu luyện. Trong lòng mọi người đều sớm đã xem Tiểu Bạch như là bằng hữu rồi. Được Tiểu Bạch đề nghị sẽ tiễn bọn họ trở về, cả đám cũng không khách sáo mà đồng ý. Vậy là lập tức xuất phát. Tốc độ của Tiểu Bạch rất nhanh, hơn nữa nàng cũng hiểu rõ địa lý nơi đây, vì vậy tiết kiệm cho bọn họ khá thời gian. Phi hành 3 ngày cả đám đã đặt chân lên đất liền. Sau khi tạm biệt Tiểu Bạch, 8 người không cùng nhau trở về Thiên Đấu Thành luôn, mà tách ra hai hướng. Đối Mục Bạch cùng Chu Trúc Thanh không có trở về Tinh La Đế Quốc, mà cùng đám người Vinh Vinh bọn họ trở về học viện. Đường Tam mang theo Tiểu Vũ tạm biệt mọi người để đi nâng cao thực lực, hoàn thành đệ bát khảo của hắn. Ở cùng nhau suốt 4 năm qua, lần này tạm chia tay mà tất cả đều có chút không nỡ, tuy nhiên vẫn phải rời đi. Đường Tam mang Tiểu Vũ chạy về phía đông, lúc này dừng chân tại Tây Lộ Thành. Vì không muốn gây sự chú ý, cho nên hắn lấy ra 2 bộ hắc y đồng dạng cho mình và Tiểu Vũ, cùng một tấm vải bọc Hải Thần Tam xoa kích kia lại. Vật này nếu không may tuột khỏi tay hắn, hậu quả không thể lường trước được. Thế nhưng đến trước cổng thành, một màn kỳ lạ xuất hiện trước mắt hai người. Binh lính nơi đây vậy mà bận trang phục chỉnh tề, hơn nữa trên ngực còn gắn huy hiệu 2 chữ Võ Hồn. Đám người này chặn ở cổng thành tra xét từng người một tiến vào, không muốn lộ diện gây phiền phức, vì thế Đường Tam sử dụng Hãn Hải Càn Khôn Cháo, phi lên không trung ẩn thân tiến vào trong thành mới lộ diện. Trước tiên đi hỏi thăm tình hình một chút thì phát hiện đây đã trở thành địa phận của Vũ Hồn Điện, mà chính xác hơn giờ đã đổi tên là Vũ Hồn Đế Quốc. Đường Tam cùng Tiểu Vũ thất kinh, một phần lo lắng tình hình bất ổn ở Thiên Đấu Thành, phần còn lại chính là cảm thán khả năng lãnh đạo của Bỉ Bỉ Đông là vô cùng xuất chúng. Từ vị trí địa lý mà nói, Võ Hồn Đế Quốc cực kỳ bất lợi, Bắc có Thiên Đấu Đế Quốc, Nam có Tinh La Đế Quốc. Nhưng mà, từ sau khi Võ Hồn Điện sửa thành Võ Hồn Đế Quốc, ngược lại đối với 2 đại đế quốc khuếch trương, vài năm thời gian qua đã chiếm cứ diện tích bằng 2 thành tinh của đại đế quốc rồi. Tới đây thì cũng hết tập 203 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.